Thông thường thì nó mấy cái con khác thì nó sẽ có một cái phụ kiện đi kèm là cái giá đỡ ấy, sẽ gắn ở đây. Con này tích hợp vô luôn, cũng hay. Wow. Kỷ niệm 13 năm Banggood, tháng sale lớn nhất năm 2019 sẽ được bắt đầu vào ngày 27 tháng 8 đến ngày 18 tháng 9. Giảm 100.000 đô, hãy mời bạn bè để nhận 10.000 đô và 500 món quà miễn phí, giảm giá đến 85%. Chương trình giảm giá lớn nhất vào ngày 9 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9. Các bạn nhớ theo dõi fanpage Banggood để cập nhật thông tin giảm giá mới nhất nhé. Rồi, xin chào các bạn nha. Trên tay mình hiện tại đang là một cái con drone và mô tô luôn, 2 trong 1 kết hợp. Con này thì rất ít người review, nếu mà không muốn nói là con này chưa ai review cả. Cái này thì mình lụm bên Banggood đó các bạn ha. Giá của nó là khoảng 800.000. Các bạn có thể truy cập vào link kết ở trong phần mô tả video để xem thông tin cũng giá bán chi tiết của con này. Hiện tại Banggood nó đang có cái chương trình là sinh nhật 13 năm thì các bạn sẽ nhận được cái voucher giảm giá 200 đô. Nó sẽ gồm rất là nhiều cái voucher giảm giá từ 5 đô đến 15 đô. Cộng lại cho các bạn rất là nhiều phiếu, trở thành 200 đô. Các bạn có thể mua và cộng dồn tiếp về thông tin, các bạn có thể truy cập liên kết ở trong phần mô tả video nha. Có tất cả phía trong hết. Còn bây giờ thì mình sẽ mở hộp con này. Thì trước khi mở hộp thì chúng ta xem qua cái hộp ở ngoài nó có cái gì. Thì con này giá nó mắc là do nó có thể điều khiển thông qua wifi và cũng có thể điều khiển thông qua cái remote, và nó có thêm một cái camera FPV trên này nữa, một cái HD cam này, điều khiển bằng wifi. Con này là sử dụng cảm biến bụng nha các bạn ha. One key return là nó bấm một nút là nó sẽ quay trở về cái hướng xuất phát ha. Trên này là ta điều khiển của nó này, chúng ta thể điều khiển qua điện thoại được luôn, cả hai cái. Wow. Cái remote điều khiển này đúng quá, thật là giống chiếc xe rồi các bạn, nhưng cái này không biết điều khiển như thế nào nha. Đây, phía trước đầu chúng ta sẽ có một cái cam này. Rồi, đây là mấy cái bánh xe này. Cái này thì mình chưa biết nó bẻ lái như thế nào nha. Lát lắp vô thử biết liền vậy. Chúng ta sẽ có một bộ cánh xì cua gồm 4 cái, 2 cặp, một sách hướng dẫn sử dụng. Rồi, đây mình sẽ quét app thử. Chúng ta sẽ quét bên iOS này. H5 wifi chứ không phải H6 các bạn. Một viên pin là 650 mAh, cũng khá ok, cũng khá tốt. Động cơ phía này thì đặt ngược nha các bạn. Wow. Cái motor thì nó đặt rất là khác so với những cái motor bình thường. Motor này nằm ngang này, được cái nhỉ. Ok, trong khi chờ thằng này tải thêm một lần nữa thì mình sẽ cho các bạn xem qua về cái tay điều khiển. Cái này lạ này, hai quả pin hai bên nè. Chắc tiến này, lùi này, trái này, tiến lùi trái phải. Cái này là nâng độ cao, hạ độ cao, giữ nguyên là nó sẽ đáp. Ở trên này chúng ta sẽ có thêm một cái nút tự cắt cánh này, tự hạ cánh. Thì tự cắt cánh thì nó sẽ cắt cánh khoảng 1m2 lên cho các bạn. Cái nút này là nút la bàn, nút này là đây chỗ này là nó sẽ là one key return đấy, là bấm một nút này nó sẽ quay về hướng cái remote này. Chứ máy bay chúng ta sẽ quay về hướng remote này, nó quay về thôi nha, chứ nó không có dừng lại. Nó chỉ bay quay về thôi. Chỗ này là nút tắt đèn, mở đèn, nút nguồn ở đây đầy đủ. Còn hai nút này thì mình chưa biết. Mấy nút bên này là mấy nút trim thôi, nếu mà bị lệch qua lệch lại. Còn hai nút trên này nữa thì có thể là sẽ là một nút chụp và một nút quay, bởi vì con này nó có camera mà. Wow, được nha.
Thông thường thì nó mấy cái con khác thì nó sẽ có một cái phụ kiện đi kèm là cái giá đỡ ấy, sẽ gắn ở đây. Con này thích hợp vậy luôn, cũng hay. Đánh giá khá cao đấy. Rồi, thấy nó rồi. Wi-Fi UFO. Như vậy là kết nối xong. Chúng ta sẽ quay lại với app. Rồi, chúng ta đã nhận được Wi-Fi của nó ở đây. Rồi giờ mình sẽ test thử trên bàn luôn nha. Không khuyến khích anh em làm theo à. Just tiệt fuck. Khá khó này mà. Có khá là nhiều chế độ nhưng chúng ta phải đi ra ngoài trời thì không gian nó ok hơn đây nhiều. Rồi, giờ mình sẽ thử lắp bánh vào nha. Bay luôn một cái cánh luôn à. Trên cánh sẽ có, trên bánh xe nó cũng sẽ có ký hiệu này các bạn. A, B1, B, A1. Thì trên này nó cũng sẽ có ký hiệu rất kỹ cho các bạn đây. B1, A này, B, A1. Lắp theo thôi. Ở trên cái cánh này chúng ta sẽ có một cái G này các bạn. Đây, nghe có một cái G. Ở đây thì cũng sẽ có một cái G. Để chúng ta gài vào. Rồi, như vậy là xong. Cái bánh này nó sẽ ăn khớp các bạn. Đây nó chưa ăn này. Hai bánh trước sẽ không ăn này. Chỉ có bánh sau mới ăn bánh răng thôi. Gáp lại. Bùm. Được nha. Wow. Không, con này không chạy lùi được các bạn. Nó cũng không bẻ lái được luôn. Nó chỉ chạy thẳng tới một cái thôi. Nhưng tốc độ thì mình thấy là hơi bị khủng khiếp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đi ra ngoài chỗ nào trống trống đó đây. Mình sẽ test lại cho các bạn xem con này bay như thế nào.